mình ốp gạch men 30-60 bằng xi măng, nhà xưởng ở quận Bình Tân. Khi ốp gạch, mình phải tưới cho tường thấm nước để gạch men được bảo đảm. Sau khi đã cân cốt theo mực gạch men đã ốp, mình tiến hành ốp gạch. Khi ốp gạch, mình cặp thước nhôm cho mặt gạch được thẳng và phẳng, và để khe hở của gạch 1,5 ly đến 2 ly để khi chét keo sẽ dễ bám vào kính cắt góc của gạch men. Và sau đây là quá trình mình ốp gạch men nhà xưởng ở quận Bình Tân.
Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.